thử thách cưới vợ. Ngày xưa, tại vương quốc Campuchia nọ, có chàng trai A Lan. Cha mẹ mất sớm, chỉ để lại cho chàng một túp liều nhỏ. Nhưng chàng làm việc rất chăm chỉ, ngày nào cũng thức khuya dậy sớm lên rừng đốn củi. A Lan, cháu đã lên rừng từ sớm rồi sao? Ta thấy gùi củi của cháu đã đầy rồi. Già làng đi xuống chợ đấy ạ. Cháu phải chăm chỉ làm việc để lấy vợ chứ. Thế A Lan đã có người thương rồi ư? Là cô gái nào có phước đến thế? Thưa già, thật chẳng giấu gì. Con đã lỡ đem lòng thương mến nàng Mây, con của ông bà điền chủ. Mà con lại nghèo quá, cha mẹ nàng chắc chắn sẽ không đồng ý đâu. Con cứ đến thử hỏi cưới nàng đi. Biết đâu tấm lòng của con khiến cho họ cảm động. Dạ nói phải. Để cháu đến xin phép ông bà điền chủ xem sao. Chúc cháu may mắn. Thôi, dạ đi xuống chợ đây, không muộn. Dạ đi cẩn thận ạ. Thế rồi, một ngày kia, chàng A Lan nghe theo lời già làng, lấy hết sức can đảm để đến nhà điền chủ. Chàng hy vọng trái tim chân thành của chàng với nàng Mây có thể khiến cho vợ chồng điền chủ cảm động. Dạ, thưa ông bà, hôm nay con xin mạn phép đến đây để xin thưa với ông bà một chuyện ạ. A Lan, không phải cậu lại đem củi đến nhà chúng ta ư? Hay hôm nay anh đến gặp chúng tôi có chuyện gì? Dạ, con xin thưa với ông bà, chẳng là con rất cảm mến nàng Mây. Nay con mạn phép đến đây xin được hỏi cưới con gái ông bà ạ. Cái gì? Anh vừa nói gì cơ? Anh và con gái tôi thương yêu nhau sao? Ôi trời ơi, làm sao có thể xảy ra cái chuyện vô lý đó được chứ? Vâng thưa ông bà, con và em ấy thương nhau thật lòng ạ. Không thể được, ta không đồng ý chuyện này. Bay đâu, gọi cô chủ ra đây cho ta. Vâng thưa ông. Giỏi lắm. Sao còn dám hẹn hò tên nghèo hèn này sau lưng chúng ta chứ? Thưa cha, chính anh ấy là người đã cứu con ra khỏi khu rừng già mà con bị lạc đó. Chúng con thương nhau thật lòng. Con xin cha mẹ đồng ý và cho phép chúng con được cưới nhau đi mà. Chàng là chàng trai tốt và rất yêu con ạ. Đừng có hòng bọn ta đồng ý chuyện của hai đứa, cũng sẽ không có chuyện cưới xin gì hết. Phải đó, cha con nói đúng đấy. Mẹ cũng không bao giờ đồng ý đâu. Con nhìn hắn ta mà xem, hắn ta nghèo hèn, rách rưới, sao xứng với con được chứ? Con lại là con nhà quyền thế, tiểu thư Đại Cát. Con xin ông bà hãy đồng ý cho chúng con lấy nhau ạ. Thưa cha mẹ, xin cha mẹ hãy đồng ý và tán thành cho chúng con ạ. Đừng có hòng mà ta đồng ý. Ta sẽ không để con gái ta lấy phải một tên khố sách áo ôm nghèo rớt bùn tơ như ngươi đâu. Không bao giờ. Con xin ông, tuy con nghèo khổ nhưng sức dài vai rộng, con sẽ chăm chỉ làm lụng để lo cho cô ấy một cuộc sống tốt nhất. Nếu cha mẹ không đồng ý cho con lấy anh ấy, con sẽ chết cho cha mẹ xem. Trời ơi ông nó ơi, tôi nghĩ rồi, chúng ta phản đối gay gắt quá. Con gái của chúng ta làm điều gì dại dột thì sao? Lúc đó mất con gái cho chả chơi. Phải, bà nói chi phải. Rồi á, hàng xóm láng giềng người ta lại dị nghị. Mình thấy rằng A Lan thân cô thế cô bắt nạt nó, chẳng hay ho gì đâu. Tôi có ý này, mình thấy có được không? Được đấy. Tên nhà nghèo kia, nghe cho rõ đây. Ta sẽ đồng ý cho hai đứa cưới nhau nếu người vượt qua thử thách mà vợ chồng ta đưa ra. Người thấy thế nào? Vâng thưa ông, dù có phải lên rừng xuống biển, con cũng nguyện hoàn thành. Xin ông cứ đưa ra thử thách cho con đi ạ. Tốt. Được, ngươi hãy nghe cho kỹ lời ta đây. Trong vòng 3 ngày 3 đêm, ngươi phải ngâm mình xuống hồ nước trước nhà ta,
hai chân sẽ bị trói lại, không thể lên bờ bất cứ lúc nào để sưởi ấm. Nếu vượt qua thì ngươi đủ điều kiện để lấy con gái ta. Hả? Thưa cha, đang giữa mùa đông lạnh giá mà cha bắt chàng ngâm mình xuống nước, sao mà chàng chịu nổi? Vậy thì thôi, nó có thể không thực hiện thử thách này. Đó là cách duy nhất ta gả con gái cho ngươi. Con xin thực hiện thử thách của ông, chỉ xin ông giữ lời hứa thôi ạ. Được, ta trước này rất trọng chữ tín, không thất tín với ai bao giờ. Tuy nhiên, nếu ngươi bỏ cuộc trước thời hạn thì hãy từ bỏ ý định kết duyên cùng con gái ta, và sẽ bị phạt 100 roi. Ngươi nhớ chưa? Thưa ông, con xin ghi nhớ. Xin phép ông, con về chuẩn bị cho ngày bay. Trời ơi, thử thách cũng khó khăn đấy. Không cẩn thận có thể mất mạng như chơi. Trời lạnh giá thế này, nhưng vì nàng, để được sánh duyên cùng nàng, khó đến mấy ta cũng có thể vượt qua. A Lan à, chàng đừng mạo hiểm tính mạng vì ta như vậy. Nếu chàng có mệnh hệ gì, ta không sống nổi đâu. Xin nàng hãy tin ta, ta sẽ làm được. Vì nàng, ta có thể làm mọi thứ. Bây giờ, điều duy nhất ta có thể làm là cầu nguyện cho A Lan gặp nhiều may mắn mà thôi. Gớm, có khi sau đêm nay tên khốn rách áo ồm đó sẽ thay đổi suy nghĩ ngay thôi. Còn nếu như nó mà ngốc nghếch thực hiện theo thử thách ông đặt ra thì sẽ sớm mất mạng. Lúc đó chẳng ai trách cứ chúng ta được một câu nào. Ông đúng là thông minh thật mà. Bà quá khen. Sáng sớm hôm sau, chàng trai quay lại nhà hai vợ chồng lão Phú Điền. Sự xuất hiện của chàng A Lan khiến vợ chồng Phú Điền vô cùng sửng sốt. Dạ thưa ông bà, con đã đến rồi đây ạ. Con có thể thực hiện thử thách rồi ạ. Ngươi đã đến đó à? Được lắm. Ta còn tưởng đêm qua khi trở về nhà ngươi sẽ cảm thấy nhục chí, sợ hãi, từ bỏ, sẽ không đến nữa chứ. Con sẽ làm mọi điều để được cưới nàng Mây. Vợ chồng Phú Điền dẫn chàng A Lan đến một hồ nước cách nhà Phú Điền không xa. Chiếc hồ này cũng có từ rất lâu. Nước quanh năm lúc nào cũng tràn trề. Trời ơi, ngâm mình trong cái hồ nước này chỉ 100 tiếng đếm đã chết rồi, chứ đừng nói là cả ngày. Mặt hồ gần như đóng băng lại rồi kìa. Cả đụ cá cũng không còn tung tăng bơi lội như trước nữa. Cái thằng A Lan định chết không muốn sống thì sao mà dám ngâm mình xuống đó chứ. Vợ chồng Phú Điền ác thế, chắc muốn cho cậu ta chết rồi. Các người kiểm tra dây trói chắc chưa? Thôi ông, chúng con đã chuẩn bị xong hết rồi ạ. Cẩn thận, kẻo đám dây của các người hắn chỉ dãy ra là đã bật tung rồi. Thôi ông chủ, dây trói này những con trâu khỏe nhất cũng không thể trốn thoát. Không có chuyện A Lan có thể vùng ra được đâu ạ. Tốt lắm. A Lan, người nghe rồi chứ? Một con trâu khỏe nhất cũng không thể thoát. Nước hồ cũng rất lạnh đấy. Người hiểu điều gì có thể đến với người không? Nếu người đổi ý bây giờ vẫn còn kịp. Điền chủ, tôi không nói hai lời. Tôi bảo làm là tôi sẽ làm. Con gái ông Mây sẽ thuộc về tôi. Khá khen cho sự mạnh bạo của ngươi. Tốt, vậy thì giờ A Lan hãy cởi quần áo ra đi. Tốt lắm, bắt đầu đi. Ôi trời ơi, lại còn bị trói chặt thế kia sao? Không chỉ vậy đâu, còn phải cởi trần nó kìa. Ôi trời ơi, thằng A Lan hiền lành đáng thương. Có bao nhiêu con gái trên đời, sao nó phải chết một cách đau xót như thế vì con bé Mây cơ chứ. A Lan ơi, suy nghĩ lại đi, đừng có dại dột. A Lan, đừng vì một đứa con gái mà mất mạng như thế. Mây đâu? Trước tiên cột chân hắn lại cho ta. A Lan, chàng hãy cố gắng lên. Nhất định chàng sẽ vượt qua. Mây, nàng cứ yên tâm trở về đi. Chờ tin tốt của ta. Khó khăn thế nào ta cũng chịu được. Chỉ cần ở bên nàng thôi. Con về ngay cho cha. Này A Lan, nhớ nha, nếu bỏ cuộc sớm
không những không được lấy con gái ta, ngươi còn sẽ phải chịu 100 roi đấy, nghe không? Alan. Vâng, vâng, thưa ông. Coi chừng hắn cho ta, nghe không? Có gì ngươi phải báo cho ta ngay. Ngươi mà lơ là, ta sẽ cho ngươi chịu đòn thay hắn. Dạ, xin ông yên tâm. Con sẽ trông chừng hắn cẩn thận. Có động tĩnh gì con sẽ báo ngay cho ông. Lạnh quá. Lan, nhà ngươi hãy chịu thua đi. Ngươi đã ngâm mình dưới hồ 1 ngày rồi đấy. Nước hồ thì lạnh như băng, sức người nào chịu nổi. Cảm ơn anh, nhưng tôi vẫn chịu được. Thấm thoát, thời hạn 3 hôm đã đến. Alan đã ngâm mình 3 ngày 3 đêm liền dưới hồ. Cố lên nào. Chỉ còn vài tiếng nữa thôi là ta đã hoàn thành thử thách này rồi. Này ông nó à, còn vài tiếng nữa là hết thử thách rồi mà không hề thấy hắn van xin bỏ cuộc gì hả? Ông nghĩ cách gì đi chứ? Tôi không chịu gả con gái tôi cho cái thằng nghèo hèn đó đâu á nha. Bà có trật tự đi không? Tôi cũng đang nghĩ cách đây. Tôi nào có muốn gả con gái mình cho hắn đâu. Để tài thằng đó xem tình hình thế nào rồi. Chà, ánh lửa kia nhìn ấm áp quá. Chà, thật là ấm áp quá đi mất. Mình sẽ chỉ sưởi ấm một lúc thôi, chỉ một lúc mà thôi. Ta biết ngay mà. Ngươi dám cho tay lên bờ sưởi ấm sao? Kìa, sao lại? Thưa ông, nào đâu phải đâu ạ. Con nào dám đâu ạ. Con chỉ tưởng tượng ra thế chứ. Ngọn lửa kia ở rất xa, sao con có thể sưởi ấm được ạ? Tên kia, ngươi còn dám nói dối à? Chính mắt ta nhìn thấy rõ ràng, ngươi còn chối sao? Lão Tét, bay đâu? Lôi hắn cho ta. Bẩm, thưa ông, con... Người ấy đã nghèo lại còn muốn dùng thủ đoạn để vượt qua thử thách của ta ư? Chính mắt ta thấy người giơ tay lên sưởi ấm mà. Được lắm, ngươi thật to gan. Vậy là ngươi đã thua cuộc rồi. Dạ, thưa ông bà, con đâu dám. Con chỉ đưa tay lên và nhìn về phía ngọn lửa ở phía xa kia thôi, chứ con đâu có tội tình chi. Bay đâu? Lôi Alan ra đánh cho ta 100 rồi. Vâng, thưa ông. Con xin cha, hãy tha cho Alan đi mà. Chàng không thể chịu đựng được nữa rồi. Con xin cha, chỉ cần cha dừng tay, con sẽ làm theo ý của cha mà. Thôi được rồi, các người dừng tay. Ta tha cho ngươi lần này. Mau biến đi và đừng có mơ tưởng đến con gái ta nữa. Tôi không cam tâm, tôi không gian dối. Các người không công bằng. Đừng cậy giàu có mà bắt nạt người nghèo. Các người chờ đấy, tôi sẽ thưa lên quan. Nhất định tôi phải giành lại được chính nghĩa. Người cứ việc thưa lên quan đi, để ta xem quan đứng phía ta hay là đứng về phía kẻ nghèo hèn gian dối như ngươi. Đã nghèo lại còn không biết thân phận, của mốc còn đòi chồi mâm son. Người tưởng ta sợ chắc. Tên kia, nhà ngươi đến tìm quan có việc gì mà đánh trống ầm ĩ vậy? Dạ bẩm, con đến để kêu oan ạ. Tên kia có chuyện gì bẩm báo đi. Bốn quan còn nhiều việc phải giải quyết. Dạ bẩm quan, số là con với nàng Mây, con nhà ông bà điền chủ cảm mến nhau, con đến xin cưới nàng. Ông bà điền chủ đưa ra thử thách cho con, phải ngâm mình dưới nước 3 ngày 3 đêm, không vượt qua bị đánh 100 roi và không được cưới nàng ạ. Rồi, ta có nghe dân làng đồn tay nhau rồi. Vậy lý do là gì để người ở đây kêu than khóc lóc? Dạ bẩm, họ tráo trở
cho rằng con đã sưởi ấm từ một ngọn lửa xa đến mấy trăm dặm từ phía ngọn núi đằng Tây. Mong quan xem xét đòi lại công bằng cho con ạ. Nhà bên kia, hắn ta nói thế đúng không? Dạ bẩm quan, hắn ta đang nói láo đấy ạ. Hắn làm sai lời hứa, chúng con chỉ làm theo đúng thỏa thuận thôi ạ. Chính mắt con trông thấy hắn giơ tay lên để sưởi ấm. Hắn đã sai, lại còn không nhận, còn dám lên đây trình bày không đúng với quan nữa. Thì nhà ngươi sai thật còn gì. Đã làm sai thì nhận đi, sao còn đưa nhau lên quan? Tưởng chuyện gì to tát, làm hỏng hết thì giờ của ta. Ta tuyên bố vụ kiện này kết thúc tại đây. Bẩm quan, họ nói không đúng sự thật. Con không làm vậy mà. Quan là bề trên, là người theo lẽ phải. Quan nhất định phải lấy lại công bằng cho con chứ. Ta đã nói rồi, ngươi về ngay cho ta. Quan, thật không công bằng mà. To gan, ngươi dám nói ta không công bằng à? Lão, ngươi có tin ta phạt ngươi thêm 100 roi nữa không? Dạ, con xin quan tha mạng, con trót dạy. Ngươi, tên nghèo hèn kia, ngươi hãy nghe cho rõ đây. Ta phạt ngươi phải bày yến tiệc thật lớn, thật to để mời ta và tất cả dân làng. Ngươi nghe rõ chưa? Trời ơi, con xin quan thương cho phận nghèo của con lấy đâu ra nhiều tiền để mở tiệc chứ ạ? Cho ngươi chừa vì cái tội mạo phạm quan. Không bàn cãi nữa. Nói trong 2 ngày nữa ngươi phải chuẩn bị yến tiệc đãi làng. Trời ơi là trời, sao tôi lại khổ thế này chứ? Đã bị thua kiện, không lấy được vợ, còn phải đãi tiệc cả làng nữa. Trời ơi là trời, trời có thương cho phận con. Đũa móc còn đòi chòi băm son, thật không biết tự lượng sức mình. Hóa ra hai vợ chồng nhà điền chủ âm mưu lên kế hoạch đút lót cho quan, để quan bênh vực đứng về phía họ mà xử thua chàng trai nghèo. Dạ, vợ chồng con đội ơn quan nhiều lắm mà. Nhờ quan mà chúng con mới thắng kiện. Không chúng con đã để mất con gái vào tên nghèo hèn kia rồi. Vợ chồng con có chút quà mọn, gọi là cảm ơn quan ạ. Không có gì. Bổn phận của quan là đem lại lẽ phải cho dân chúng mà. Ngày hôm sau. Trời ơi, ta phải làm sao bây giờ? Trái lệnh quan chỉ có nước chết, mà tiền đâu mà mua dê, mua bò, gà, lợn đãi cả làng được chứ. Này chàng trai, anh có chuyện gì đúng không? Ai đang nói đấy? Ra mặt đi. Tôi là Thỏ nè. Thỏ ư? Người ở đâu thế? Sao ta không thấy ngươi? Không cần phải hoảng hốt như vậy đâu. Xin tự giới thiệu với anh, tôi là Thỏ Quan Tòa. Thấy anh có vẻ nhiều tâm tư, có thể nói cho tôi nghe được không? Biết đâu tôi sẽ giúp được anh không chừng. Hả? Ngươi nói được tiếng người ư? Không lạ gì khi người ta nhắc đến Quan Tòa Thỏ. Vì thuở xưa, ở mỗi vùng đất ở Campuchia đều có một vị quan tòa thỏ vô cùng thông minh, xét xử tài tình mà ai cũng mến phục. Chàng trai bèn kể lại cho Thỏ nghe toàn bộ sự việc. Nè chàng trai, Âu cũng là cái duyên. Chuyện này tôi có thể giúp được cho anh. Chắc chắn quan đã ăn hối lộ của nhà giàu kia rồi. Nhưng anh yên tâm đi, việc này đâu có gì khó. Thật chứ? Ngươi nói thật chứ? Có thật là ngươi giúp được ta không? Tôi nói thật mà. Chuyện này đơn giản thôi à. Tưởng gì khó. Đây nha, anh cứ mở yến tiệc đãi quan và cả làng đi. Nhưng chỉ cần nấu một nồi súp thôi, không cần phải dê, bò, lợn, gà gì hết. Nấu xong rồi mời tôi đến. Còn nồi súp kia anh đừng nêm nếm gì cả nha. Anh hãy để một đĩa muối bên cạnh là được rồi. Sao lại phải làm như vậy? Anh cứ làm như lời tôi nói đi, rồi anh sẽ biết thôi mà. Vậy nha, bây giờ anh hãy về chuẩn bị đi. Hẹn gặp lại anh vào ngày mai.
quái lạ, sao súp lại nhạt thế này? Không phải chàng A-Lan trong lúc nấu quên không đem nếm? Đúng rồi á, bát súp chẳng có mùi vị gì cả. Này chàng trai nghèo kia, nghe ta hỏi đây, sao súp lại nhạt thế này? Ngươi không bỏ muối vào sao? Có đĩa muối bên cạnh kia, sao ngươi không cho vào? Ngươi định giỡn mặt ta sao? Dạ, bẩm quan, chuyện này... Thưa quan, thưa tất cả dân làng, đó là chủ ý của thỏ tôi. Mọi người biết vì sao không ạ? Thỏ tôi xin thưa, đến cả ngọn lửa từ đỉnh đồi phía xa cũng có thể sưởi ấm được chàng trai này, thì vừa ăn súp vừa nhìn đĩa muối đằng kia cũng sẽ cảm nhận được vị mặn thôi mà. Ồ, thì ra là mày. Giống như vụ kiện của chàng trai nghèo kia, cớ sao quan lại chỉ nghe một phía của nhà bên kia, bên vực họ làm điều sai trái. Đúng vậy, quan xử lý thật bất công mà. Chúng ta phải bảo vệ cho A-Lan. Chúng ta hãy mang việc này bẩm báo lên hoàng thượng đi. Không thể để bọn nhà giàu có được bên vực vô lý như vậy mãi được. Đúng vậy, đúng. Nếu không xử lý công bằng, hãy đưa chuyện này lên hoàng thượng đi. Đúng vậy. Được rồi, ta sẽ xử lý lại vụ án này. Bay đâu, cho gọi nhà địa chủ lên cho ta. Trời ơi, thôi rồi, đã mất tiền đúc lót quan, mà giờ thua ngược lại còn có cả chì lẫn chài. Vài ngày sau, vợ chồng nhà điền chủ thua cuộc, buộc phải gả nàng May cho A-Lan. Họ tổ chức đám cưới linh đình trong sự chúc mừng của dân chúng. Tất nhiên, quan tòa thỏ cũng có mặt. A-Lan cũng không quên lời hứa với thỏ là trả công cho chú ta một giỏ cà rốt ngon nhất. Hãy like, comment, subscribe kênh để xem thêm những video mới nhất nhé!